Trời Đà Nẵng vào một buổi tối mùa hè trong trẻo và dịu dàng. Bên lề đường, dòng xe cộ vẫn tấp nập, âm thanh êm dịu của nhịp sống đêm, tiếng xe máy lướt nhẹ, tiếng người đi bộ trò chuyện, tiếng nhạc từ những quán cà phê bên đường, tất cả hòa quyện như một bản nhạc phố thị ngọt ngào. Dọc đường là hàng loạt quán cà phê, trà sữa, rooftop. Ánh đèn neon rực rỡ, bảng hiệu lung linh. Bên kia là khu tượng cá chép hóa rồng và cầu tình yêu. Tờ dạo bước trên vỉa hè rộng rãi, được lát gạch sạch sẽ và dợp bóng đèn đường. Hai bên đường là những hàng cây xanh cao vút, thỉnh thoảng lay nhẹ theo làn gió từ sông Hàn thổi vào. Dưới ánh sáng đèn và các nhà hàng, quán cà phê, quán trà, phát ra đủ loại màu sắc, trông rất bắt mắt. Đường Trần Hưng Đạo về đêm có nét gì đó rất riêng, vừa hiện đại vừa yên bình, vừa náo nhiệt vừa trầm lắng. Đây là nơi giao thoa giữa nhịp sống đô thị và dòng chảy chậm rãi của sông Hàn, giữa công nghệ ánh sáng và nhịp đập con người. Ngay phía bên kia đường Trần Hưng Đạo bên bờ sông Hàn là nơi neo đậu một du thuyền siêu to khổng lồ, gần như đã trở thành một biểu tượng hiện đại của khu phố đêm bờ đông. Khác với những du thuyền dạo sông thông thường, con tàu này không di chuyển mà được đặt cố định như một công trình kiến trúc nổi bật bên mặt nước. Từng đường nét uốn cong của thân tàu được phủ ánh đèn led đổi màu liên tục, phản chiếu xuống mặt sông như một dải sao lấp lánh. Trên tàu là một tổ hợp giải trí ẩm thực đỉnh cao, nơi hội tụ hàng loạt nhà hàng sang trọng, quán bar sôi động, Sky Lounge có tầm nhìn toàn cảnh sông Hàn và thành phố về đêm. Ánh sáng bên trong hắt ra qua từng khung cửa, vàng dịu, ấm áp, mời gọi du khách bước vào một thế giới hoàn toàn khác biệt. Khi sang đường nhớ chú ý giao thông. Đà Nẵng là thành phố du lịch, cho nên chúng ta sẽ gặp rất nhiều các du khách. Tiến về khu vực này, đường Trần Hưng Đạo Đà Nẵng xuất hiện nhiều khách sạn, quán karaoke, massage nhiều hơn. Một quán ăn bình dân rộng lớn rất sáng đèn, có rất nhiều du khách và người dân địa phương ăn uống. Trên biển hiệu họ có ghi, món ăn đồng giá 70k, tức là 70.000 đồng, một mức giá rất bình dân và phù hợp, lại có vị trí lý tưởng nên quán rất đông khách, dù đã hơn 8 giờ tối. Ở Đà Nẵng, các hàng quán đều treo cờ Việt Nam. Việc treo cờ Việt Nam, hay còn gọi là treo cờ Tổ quốc, ở các hàng quán là một hành động thể hiện lòng yêu nước và niềm tự hào dân tộc. Điều này thể hiện sự tự hào về đất nước, quốc kỳ và chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam. Đồng thời, nó cũng là một cách để lan tỏa tinh thần yêu nước và truyền thống văn hóa Việt Nam đến mọi người. Nếu như khu vực tượng cá chép hóa rồng, du thuyền, và dọc bên này đường Trần Hưng Đạo các nhà hàng sáng rực rỡ ánh đèn mang đến cảm giác sang trọng, hiện đại và có phần cách biệt,
thì nửa sau con đường Trần Hưng Đạo, một không gian hoàn toàn khác hiện ra mộc mạc, đời thường và đậm chất phố đêm Việt Nam. Dọc vỉa hè sát bờ sông, những hàng quán bình dân mọc lên tự nhiên như một phần máu thịt của khu phố này. Không bảng hiệu cầu kỳ, không kiến trúc lộng lẫy, chỉ vài chiếc xe đẩy, một chiếc bạt che mưa nắng, và quan trọng nhất vô vàn chiếc ghế nhựa xanh đỏ bày la liệt trên vỉa hè. Những chiếc bàn thấp, ánh sáng leo lét phát ra từ vài bóng đèn tuyết treo tạm. Không khí ở đây tối hơn nhiều so với khu nhà hàng phía đối diện, những khoảng tối chập chờn, chỉ được chiếu bởi ánh đèn vàng nhỏ và màn hình điện thoại của thực khách. Nhưng bù lại, nơi đây có một sức hút rất riêng, ấm áp, gần gũi, và đông vui. Mùi cá viên chiên, nem nướng, bò lá lốt, lẩu hơi nghi ngút tỏa ra trong gió. Điều đó tạo nên một bản giao hưởng đêm đầy hồn Việt. Ngồi ở đây, người ta không cần ăn sang, không cần che chin, chỉ cần một dĩa ốc xào cay, vài lon bia mát lạnh, và ngắm sông Hàn chảy lặng lẽ trước mặt. Sự tương phản giữa hai bờ đường, một bên lung linh như phim, một bên chân chất như đời, chính là điều làm cho đêm Trần Hưng Đạo thêm phần cuốn hút. Biểu tượng của Đà Nẵng, nơi nối liền hai nhịp sống bờ Đông và bờ Tây. Dưới ánh sáng đổi màu của đèn led, cầu sông Hàn hiện lên như một dải lụa vắt ngang trời. Khu vực này của đường Trần Hưng Đạo, vỉa hè khá mấp mô và không đẹp mắt. Tuy nhiên có rất nhiều cây xanh và điểm vui chơi dành cho trẻ em. Cảnh vật ở đây trầm hơn, ít sôi động hơn đoạn gần cầu Rồng, nhưng lại mang một vẻ đẹp rất riêng, mộc mạc, đời thường, gắn với nhịp sống người dân ven sông. Ở khu vực này, chúng ta có thể nhìn thấy các tòa nhà cao tầng hai bên bờ sông Hàn rực rỡ ánh đèn led đổi màu,
và đổi chữ, đó là điều khiến Đà Nẵng trở thành một thành phố ánh sáng, biểu diễn miễn phí phục vụ du khách và người dân. Đã đến đầu cầu sông Hàn, hành trình đi bộ trên phố Trần Hưng Đạo Đà Nẵng, đoạn từ cầu Rồng đến cầu sông Hàn đến đây là kết thúc.